Chào các bạn, đây sẽ sen của mình chưa rửa đây. Mình sẽ dùng IX69 để rửa cái sen của mình nhé. Ngoài mình sẽ có một cái vlog để rửa xe cho các bạn, rửa xe winner như thế này. Sẽ đợi từ 3 đến 5 phút nó kiểu như mà thấm cái dung dịch IX69 này nó ở đây. Sáng nay mình mới về mưa về buồn mất lần tư xe mình đi mưa về. Mình vài chữ rồi có bàn trà này, trà cái mặt trong cái mặt ngoài. Trắng các bạn, rất cao. Bây giờ cũng khá là sạch. Khá ổn. Rồi để mình xịt nước nhé. Mình sẽ dùng cái chai SONAX này để rửa xe nhé. Rửa xe của mình sẽ như thế nào các bạn có xem nhé. Cái này lại nha, chẳng hạn. Cái phần ngoài cái mũ trước xong rồi bạn xịt một lần cho nó sạch xà bông đi. Ok, xong rồi mình đến phần rửa trong. Cái phần mình rửa xong phần nào thì mình xịt phần đó luôn, nó đỡ ấy. Cái SONAX là cứ mình xịt nước lên là nó chảy kiểu này đó, nó không phải là đồng lại như mấy cái sản phẩm khác. Mình không có phải là quảng cáo gì đâu, hay là sự lựa chọn của mình không có ăn quảng cáo của họ, mình chỉ dùng thôi.
Đây này, cái xịt đây này, tự chạy xuống này. Sử dụng cái ba vali tự phê này mình giữ. Này mình thấy các bạn lưu ý là cái ý kiến riêng của mình, các bạn đi về cho nó xe nguội mình thẳng rồi mới rửa xe. Ok, chứ mà đừng để xe nó nóng xong rồi để ý kiến của mình thôi, xe nào thế. Mình cũng không bận lắm, tại lúc sáng mình mua về như rửa thôi chứ không ngờ mình cũng không rửa. Mình lau suốt ngày với mình. Cái phần cái dây dợ này, cái phần dây dợ này cũng nhảy là nó cũng chống nước rồi. Cẩn thận nha. Tiêu chi cái này cứ rửa sạch sẽ rồi. Cái bô cũng vậy, mình không có khi mà chỉ mà cái đồ xịt tuyết ở ngoài tiệm đồ không mình rửa rồi tay không được. Móc các bạn nhìn có móc này. Lao qua lao lại là sẽ sạch rồi. Chỗ mà nước nhưng mà cái nước ở xịt nắng là sạch rồi. Trên này có cái phần máy này. Xong cục máy hết rồi. Phần ở dưới mâm đồ rồi sẽ tiếp theo rửa luôn cái xe luôn, này nó sạch luôn. Bô vậy nha, rửa kỹ càng. Chỗ mình hơi chặt xí, không có gấp tay gấp cho bạn coi gì. Có mà kiểu như mình gấp kiểu như tay này mình quay bạn coi rồi.
I see your smile, see those evergreen brown eyes. You were the one,